Vâng, chúng ta một lần nữa lại nói về eo biển Hormuz. Và nói về eo biển Hormuz thì nơi này có khá nhiều đảo lớn nhỏ, nhưng thường người ta chỉ nhắc đến 7 hòn đảo của Iran, vì đó là những hòn đảo nằm ở các vị trí chiến lược nhất. Và nói đến 7 hòn đảo của Iran không có nghĩa là cả eo biển chỉ có 7 hòn đảo. Nhưng vì sao mà Iran lại có đúng 7 hòn đảo này? Thực ra thì Iran cũng chẳng có cái quyền là lựa chọn gì đâu, mà là do địa lý sắp xếp sẵn như vậy. Bờ biển ở phía bắc của eo biển đó chính là Iran, và những hòn đảo này giống như một phần đất liền thò ra biển từ phía Iran. Qua thời gian thì Iran kiểm soát được chúng. Có vài hòn đảo thì còn có tranh chấp với các nước khác, nhưng về cơ bản thì Iran vẫn đang nắm giữ. Điều quan trọng là mấy hòn đảo này lại nằm đúng ở chỗ mà tàu bắt buộc phải đi qua, nên địa lý đã trao cho Iran một cái bốt chặn miễn phí và họ chỉ việc tận dụng mà thôi. Và khi ghép lại, 7 hòn đảo này tạo thành một vòng cung ôm lấy eo biển. Tàu đi vào cũng bị nhìn, đi ra thì cũng bị soi. Iran có thể đặt radar, tên lửa, xuồng cao tốc ở đây, nên chỉ cần đứng ở đó thôi cũng đủ khiến cả thế giới phải dè chừng. Eo biển Hormuz giống như cổ họng của dầu mỏ toàn cầu, còn 7 cái hòn đảo này giống như 7 cái ngón tay đặt sẵn vào chỗ cổ họng đó, lúc cần thiết là siết lại ngay. Hãy nói chi tiết về từng hòn đảo của Iran. Tổng diện tích của 7 hòn đảo này rơi vào khoảng từ 1.600 đến 1.700 km vuông. Diện tích như vậy là tương đương với một tỉnh rất nhỏ. Dân số thì bằng một vài khu đô thị cộng lại, cụ thể khoảng từ 160.000 cho đến 170.000 người. Nếu nhìn kỹ trên bản đồ, bạn sẽ thấy 7 hòn đảo này không nằm rải rác ngẫu nhiên. Chúng được sắp xếp theo một logic bỗng nhiên lại hợp lý về mặt quân sự. Ở phía tây của eo biển, khu vực tàu bắt đầu đi vào Vịnh Ba Tư là bộ ba gồm có đảo Abu Musa, đảo lớn Thun và đảo nhỏ Thun. Đây giống như những trạm kiểm soát đầu vào, nơi tàu bắt đầu bị ép vào luồng di chuyển cố định. Ở cái khu vực mà eo biển bắt đầu mở về phía Oman, đó là cụm các đảo Qasem, đảo Hengan, đảo Larak và đảo Hormuz. Đây là lớp chặn cuối cùng và cũng giống như cửa ra. Như vậy, một con tàu muốn đi qua eo biển Hormuz sẽ phải đi qua hai lớp kiểm soát, một lớp cửa vào và một lớp cửa ra. Cửa vào và cửa ra đều là các đảo của Iran. Điểm mấu chốt thì nằm ở chỗ eo biển Hormuz không rộng như tưởng tượng. Chỗ hẹp nhất chỉ khoảng 30 cây số, nhưng luồng tàu thực tế thì hẹp hơn rất nhiều, chỉ khoảng vài cây số cho mỗi chiều, gồm chiều ra và chiều vào. Tàu dầu siêu lớn không thể chạy lung tung như là xe máy ngoài đường. Nó giống như một chiếc xe container mà đi trong phố cổ Hà Nội, phải đi đúng làn, đúng đường và không có chuyện quay đầu đột ngột. Và khi tất cả các tàu đều bị ép vào một hành lang giao thông hẹp như vậy, trước sau xung quanh đều là các đảo hoặc vùng đất của Iran, thì bất kỳ ai kiểm soát hai bên hành lang đều có lợi thế cực lớn. 7 hòn đảo này chính là đã tạo thành hành lang đó của Iran. Chúng ta sẽ nói đến chi tiết của các hòn đảo như sau. Đầu tiên là đảo Abu Musa, được gọi là cửa gác tiền tiêu. Abu Musa có diện tích khoảng 12 cho đến 13 km vuông, dân số thì chỉ vài nghìn người, nhưng vị trí của nó thì cực kỳ nhạy cảm. Nó nằm sát tuyến hàng hải chính, gần như là nơi tàu dầu bắt đầu đi vào một cái khu vực eo biển nhạy cảm. Điểm đặc biệt là vùng nước xung quanh tương đối nông, khiến tàu lớn không thể đi thẳng mà phải lách. Và khi đã lách thì gần như không còn lựa chọn nào khác ngoài việc đi qua những điểm mà Iran có thể quan sát và kiểm soát. Trên đảo này, đảo Abu Musa, Iran triển khai radar, tên lửa chống hạm và cả hệ thống giám sát. Nó giống như một chốt gác đầu tiên, nơi mọi chuyển động đều bị nhìn thấy. Kế đến là cặp đảo gồm có đảo Thun lớn và đảo Thun nhỏ. Đây là hai hòn đảo có diện tích chỉ vài km cho đến hơn chục km vuông, dân số rất ít. Nhưng nếu đảo đầu tiên, đảo Abu Musa là cửa gác, thì bộ đôi đảo Thun lớn và nhỏ này chính là những chiếc chốt khóa. Hai đảo này nằm đúng ở vị trí mà tàu lớn buộc phải đi vòng qua. Khi một con tàu dài khoảng 300 đến 400 mét phải đánh lái trong một vùng nước hẹp, nó gần như mất hết khả năng cơ động. Lúc đó chỉ cần một xuồng cao tốc, một quả tên lửa hay thậm chí là một bãi thủy lôi cũng đủ để tạo ra rủi ro cực lớn. Đây là nơi Iran có thể triển khai chiến thuật đánh nhanh rút nhanh, không cần tàu lớn, không cần công nghệ quá cao. Nhưng quan trọng, họ có cặp đảo này, Thun lớn và Thun nhỏ, rất đúng vị trí. Kế tiếp đó là đảo Qasem, hòn đảo thứ tư trong chuỗi này. Đây là hòn đảo lớn nhất trong Vịnh Ba Tư, có diện tích khoảng 1.500 km vuông, dân số khoảng hơn 150.000 người, tức là chiếm gần như toàn bộ diện tích và dân số của cụm đảo. Nếu như những đảo nhỏ kia được gọi là những tiểu doanh thì ở đây được gọi là đại bản doanh. Trên đảo có cảng, sân bay, khu dân cư, cơ sở công nghiệp. Đây là nơi Iran có thể duy trì hậu cần, tiếp tế, sửa chữa và triển khai lực lượng lâu dài. Nó giống như một căn cứ quân sự tự nhiên và không cần phải xây lại từ đầu. Từ đảo Qasem, Iran có thể điều phối toàn bộ hoạt động ở trong khu vực. Nó là trung tâm thần kinh của cả hệ thống. Đảo thứ 5 đó là đảo Larak.
Đảo Larak nằm đúng ở vị trí hẹp nhất của eo biển. Nếu phải chọn một nơi quan trọng nhất trong số 7 đảo này thì đây chính là nút thắt cổ trai. Đây chính là nơi mà Iran có thể điểm huyệt. Từ đây Iran có thể triển khai tên lửa chống hạm với tầm bắn đủ để bao phủ toàn bộ tuyến tàu. Xuồng cao tốc cũng xuất phát từ đây, có thể áp sát mục tiêu trong thời gian rất ngắn. Đảo thứ 6 đó là đảo mang tên của eo biển này, đảo Hormuz. Đảo Hormuz không phải là một đảo mạnh về quân sự nhất nhưng lại mang ý nghĩa biểu tượng và vị trí quan sát rất quan trọng. Diện tích khoảng 40 km vuông, dân số vài nghìn người. Nó giống như một đài quan sát nơi Iran có thể theo dõi toàn bộ hoạt động qua lại. Và đảo cuối cùng, đảo thứ 7, đó là đảo Hegam. Đây là hòn đảo ít nổi bật nhất, diện tích chỉ vài chục km vuông, dân số thì nhỏ, nhưng đóng vai trò hỗ trợ cho đảo Qasem giống như hậu phương. Ở đây có thể đặt radar, trạm tiếp tế và các cơ sở hỗ trợ quân sự. Câu hỏi tiếp theo đó là Iran đang làm gì ở trên 7 hòn đảo này? Thì họ không cố biến 7 hòn đảo này thành những căn cứ quân sự hoành tráng giống như cái cách mà chúng ta hay xem ở những bộ phim Hollywood. Cũng không có những cái đường băng dài đâu, không có những cái siêu tàu sân bay neo kín cả vùng biển đâu. Thay vào đó thì Iran chọn một thứ hiệu quả hơn nhiều mà lại cũng rất là hợp với họ trong môi trường biển hẹp, đó là chiến tranh bất đối xứng. Chiến tranh bất đối xứng là gì? Đó là họ không cần mạnh hơn đối thủ, nhưng họ điều khiển đối thủ, khiến cho đối thủ khó chơi và họ kiểm soát được luật chơi của mình. Trên các hòn đảo này, Iran triển khai một hệ thống nhanh, gọn, nguy hiểm. Đầu tiên là radar và hệ thống giám sát. Những con mắt này giúp họ theo dõi gần như mọi chuyển động của tàu thuyền đi qua. Trong một vùng biển mà tàu buộc phải đi theo luồng cố định, việc bị nhìn thấy từ xa, bị quan sát từ xa gần như là điều chắc chắn. Tiếp theo là tên lửa chống hạm. Đây mới là thứ khiến các tàu lớn phải dè chừng. Chỉ cần đặt vài hệ thống tên lửa trong các đảo như là Larak hay là Abu Musa là Iran có thể bao phủ gần như toàn bộ tuyến tàu qua eo biển Hormuz. Không cần phải đi ra giữ biển, cứ đứng ở trên đảo thôi là cũng đủ tạo áp lực rồi. Ngoài ra còn có máy bay không người lái. Những cái chiếc này thì nhỏ, rẻ nhưng lại cực kỳ khó đối phó nếu bay theo bầy đàn. Trong không gian hẹp như của eo biển Hormuz, một đàn không người lái như vậy có thể khiến cả hệ thống phòng thủ của tàu chiến trở nên quá tải. Nhưng thứ đáng sợ nhất không phải là những thứ vũ khí mà chúng ta kể trên, mà là những chiếc xuồng cao tốc vũ trang. Xuồng này nhỏ, nhanh, linh hoạt, có thể mang theo súng máy, rocket hoặc thậm chí là tên lửa hạng nhẹ. Trong một vùng biển rất hẹp, nhiều đảo, nhiều điểm ẩn nấp, chúng có thể lao ra từ tứ phía, tấn công rồi rút đi cực nhanh. Hãy hình dung một cảnh tượng như thế này. Đó là một con tàu dầu khổng lồ dài 300 mét, nặng hàng trăm nghìn tấn, đi chậm chạp trong một làn đường hẹp. Bỗng nhiên từ hai bên đảo, hàng chục xuồng nhỏ lao ra như đàn ong. Lúc đó dù tàu có hiện đại đến đâu cũng rất khó xử lý hết tất cả các mối đe dọa cùng lúc. Đó chính là kiểu đánh du kích ở trên biển. Chính vì thế người ta mới gọi 7 hòn đảo này của Iran đó là những con tàu sân bay không thể chìm. Một con tàu sân bay dù hiện đại đến đâu cũng có thể bị đánh chìm, bị hỏng hoặc phải rút lui để tiếp nhiên liệu. Nhưng đảo thì không bao giờ chìm được. Đảo nó luôn ở đó, nó không di chuyển, không bảo dưỡng như là tàu. Và quan trọng nhất, nó đã nằm đúng ở vị trí chiến lược. Chỉ cần đặt vũ khí lên đó là Iran đã có một căn cứ có thể coi là vĩnh viễn. Thậm chí nếu bị tấn công, việc phá hủy hoàn toàn, san phẳng một hòn đảo gần như là điều không thể. Người ta chỉ có thể phá hủy công trình nhưng không thể đánh chìm một hòn đảo. Và điểm quan trọng nhất của Iran nằm ở chỗ Iran cũng không cần phải sử dụng hết sức mạnh này. Không cần phải bắn chìm tàu, không cần phải đóng eo biển hoàn toàn. Chỉ cần tạo ra cảm giác rủi ro, lo lắng là đủ. Vài sự cố nhỏ, vài vụ tấn công lẻ tẻ, hoặc thậm chí là chưa tấn công, chỉ cần đe dọa, chỉ cần căng thẳng leo thang cũng đủ khiến mọi thứ trở nên phức tạp và nhất là thị trường dầu mỏ sẽ rung lắc dữ dội. Và đó là lúc hiệu ứng domino bắt đầu, giá dầu tăng, chi phí vận tải tăng, giá hàng hóa tăng. Những nền kinh tế phụ thuộc vào dầu nhập như là Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc bị ảnh hưởng đầu tiên, sau đó nó lan ra toàn cầu đến chính bát phở của chúng ta. Một cái eo biển không to, một vài hòn đảo nhỏ nhưng lại có thể khiến cả nền kinh tế thế giới chao đảo. Và đó chính là sức mạnh thực sự của Iran tại eo biển Hormuz với chuỗi 7 đảo này. Không phải sức mạnh của số lượng tàu chiến, không phải sức mạnh của công nghệ đâu, mà là sức mạnh của việc 7 hòn đảo này nó tọa ở những cái chỗ rất là chính xác mà nó lại được Iran dùng rất đúng cách và khiến các đối thủ luôn phải dè chừng. Một cuộc chơi mà Iran đã có địa lợi, đó là các đảo, đã có nhân hòa, đó là lợi thế sân nhà của mình. Một cuộc chơi không hào nhoáng nhưng cực kỳ hiệu quả với Iran. Nhìn lại toàn bộ câu chuyện, bạn sẽ thấy một điều thú vị. Không phải cứ to, cứ mạnh, cứ nhiều tiền là kiểm soát được thế giới. Đôi khi có bất động sản đúng chỗ là đủ. Và 7 hòn đảo này, tổng diện tích không quá lớn, dân số không đông, kinh tế không mạnh. Nhưng vì chúng nằm ngay ở khu vực nhạy cảm nhất của eo biển Hormuz, nên giá trị của chúng tăng lên gấp hàng trăm hàng nghìn lần.
Nó giống như một cái khóa nhỏ, bình thường thì chẳng ai để ý. Nhưng khi nó nằm đúng ở cái ổ khóa của cả một hệ thống, của cả một cái ngân hàng lớn chẳng hạn, thì ai cũng phải nhìn nó bằng những sự thèm thuồng. Và đó chính là sức mạnh thực sự của địa lý, sức mạnh của Iran. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Còn bây giờ, xin được nói lời chào tạm biệt từ 7 hòn đảo của Iran. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.